của gan á, trong cơ thể lúc nào á cũng cần những yếu tố sau đây: lipid, glucid, protein, vitamin và các mineral, chất khoáng. Thế nhưng mà cái gan nó điều chỉnh được những cái đó, thành ra nó có khả năng thu nhận được cái đó và có khả năng loại trừ những cái đó. Vì chính cái đó nó vô trong cái gan mình là một cái nhà kho chứa. Thì nếu mà nó hoạt động tốt, nó điều chỉnh những cái thứ đó thành chất bổ. Nếu tự nhiên cơ thể mình dư thừa thì trở thành chất độc không? Dư thừa thành chất độc rồi. Tự nhiên dư cái protein, tức là dư chất béo rồi, dư chất đạm rồi, thì nó lại phải tiết ra một cái enzyme, nó thải cái đó ra. Thành cái chức năng của gan rất là tốt. Nhưng mà điều cái gan á, nó quên hết rồi. Tại vì con nghĩ lại quá rồi. Nhiều mỡ thì cứ uống cholesterol nhảy vô, cứ chích vô, tức là nó không cần phải sản xuất nữa. Thì tức là đóng cửa nhà máy sản xuất của nó rồi. Thế nó cứ chờ, thành cái dư chất mỡ rồi, nó phải chờ một người khác á, cho thuốc mới là uống thuốc trừ cholesterol. Chứ nó không trừ nữa. Thành nó buông thuốc ra thì mình chết. Còn cơ thể mình tự điều chỉnh được mà. Thì cái gan là một cái cơ quan mà tốt nhất và hay nhất trong cơ thể, là cái nhà máy để giữ quân bình cho cơ thể. Thì phải bắt gan tự phải làm việc đấy. Chứ đằng này mình có cholesterol lại phải vội vàng chích thuốc hay là uống thuốc cholesterol vô, phải để tự nó làm chứ. Thế thì tại sao vậy? Trong gan nó có một cái loại enzyme. Thì trong cơ thể khi mà các chất béo đi vào cơ thể đó, thì chất béo chỉ hòa tan được trong dầu. Thành ra trong gan nó tiết ra một loại enzyme. Cái enzyme đó nó phá tan phân tử dầu thành nó nhỏ nhuyễn đi, và nó đưa một cái enzyme vào biến chất dầu lỏng thành nước. Thì từ nước nó mới thải ra được, nó mới thải ra bằng đường mồ hôi được. Thành ra có những người mà đi tiểu tự nhiên ra mỡ, tiểu ra nước mỡ là vì trong gan không có thải được cái chất dầu, là vì mất cái enzyme đó. Vậy muốn cho tốt thì để cơ thể tự phát ra những cái enzyme đó chứ. Vì thế khí công nó lợi chỗ nào? Khí công nó lợi ở cái chỗ mình tập thế này này. Đó là mình đang kích thích cho oxy vào gan. Tại vì tất cả các bệnh mà cancer đó là trong cơ quan của mình đó, không loại chất độc tăng lên cái gọi là oxidanta. Thành ra bây giờ trong các cái loại thuốc đó, nó có loại thuốc là anti-oxidanta. Nhưng mà gan này á, khi mình tập ép lên, ép xuống, ép lên, ép xuống, ép lên, xuống, tự nó điều chỉnh hết. Tại vì khi ép á, thì gan chứa máu nó ép ra một cái thì máu đập đi ra. Giống như cái đàn accordion á, thấy không? Bóp hơi ra thì kéo ra hơi vào, thì vô tình mình ép xuống á là tất cả máu ra. Ngửa lên hít vào á thì nở gan ra thì oxy vào. Thành tự nhiên máu nó vào, máu nó ra, lưu lượng máu đi vào, đi ra. Như vậy á là nó là một cái nhà máy á, mình đang tiếp xúc cho cái năng lượng của nó hoạt động mạnh hơn. Vì thế một cái bài của ta bước nhiều nữa, mỗi 120 lần nữa này là cơ thể hết bệnh. Cơ thể hết bệnh. Nhưng mà cái thứ hai nữa đó, khi mà mình tập gỗ làm sao đó, cái tay lúc nào phải lỏng. Để khi mà tay lỏng rồi á, thì cái bàn tay tự mình á, nó mềm lại, nó không bị cứng. Còn gỗ này cứng á, thì lát nó thâm cái tay ra. Thầy chỉ nói rằng là cơ thể của mình á, quan trọng nhất là cái gan. Cái gan vừa chứa máu, vừa cung cấp lượng máu nuôi cơ thể. Nhưng cái gan là một nhà kho. Nếu nhà kho nó bị ẩm thấp, ẩm mốc, thì tất cả máu chứa trong nhà kho nó đều bị hỏng hết. Giả sử bây giờ mình mở tất cả các nhiều trạm xin người ta hiến máu, ta đưa máu về, mình lấy máu về rồi, mình thử máu tốt rồi, mình cất ở trong nhà kho. Nhưng mà nhà kho mình nó ẩm mốc, khi lấy máu ra xài thì máu có độc. Vậy thì nói thí dụ như vậy, tức là chứng tỏ khi chúng ta ăn uống gì chất toàn là bổ hết, ngay cả thuốc tây uống cũng bổ hết. Nhưng vào cái gan rồi là cái nhà kho chứa máu, cái gan nó không điều chỉnh được cái không khí thời tiết, cái ẩm thấp ở trong nhà kho không có bảo quản được, thì tất cả số máu hư hết.
Tức khi tất cả nhà thương cần lấy máu ra xài thì hóa ra lấy máu ra là hư rồi, nó hư. Thì như vậy chúng ta ăn đồ bổ gì hay chúng ta uống thuốc gì cũng vô ích thôi, mà lại làm hại cho gan. Vì thế mà chỉ có khí công mới giải quyết được cái này. Thì khí công muốn giải quyết cái này á, thì chúng ta học một cái bài nó rất đơn giản mà nhiều người không biết. Cái bài đó gọi là nạp khí trung tiêu. Vậy thì giờ chúng ta nói trong gan của chúng ta đó, sau khi mà nghiên cứu bên Đông y và Tây y, thì kỳ trước chúng ta nói rằng một người mà khi gan mà chức năng gan không làm việc để quân bình lipid, glucid, protein và không giữ được các số vitamin và không giữ được các mineral là các chất khoáng để mà nuôi xương, nuôi da, nuôi thịt, không giữ được, là vì gan nó hư, nó lười rồi, nó hư rồi. Khi mà hư như vậy thì người ta mới đo. Khi người ta đo thì người ta đo cái enzyme ở trong gan đó. Thì có một cái loại enzyme gọi là enzyme phá hủy tất cả cái protein mà dư thừa. Mà nếu số enzyme nó tăng lên, nếu là tăng ít thì là mắc bệnh gan nhẹ. Cái số thử mà tăng nhiều lên á, ví dụ tăng gấp 1 lần, bình thường ví dụ nó là 1, bây giờ tự nhiên tăng thành 2, thì thì là người ta thấy là đó là triệu chứng của ví dụ hepatitis A. Tăng bằng 3 thì hepatitis. Ung thư gan là tăng gấp 5 lần cái số đó, là tức là người ta nhìn thấy tại sao, cũng như là sử mình đang bình thường này, nhưng mà tại sao mình thấy ở ngoài đường nhiều quân đội quá, vũ trang quá, nhiều súng ống, nhiều đạn dược quá, thì biết là có trận chiến sắp xảy ra nặng cái gì. Vì thế mà người ta tìm một cái chất ở trong gan, tự nhiên các đoàn quân mà đi tác chiến nó tăng lên rất nhiều, thì chứng tỏ là gan bị nhiễm độc rồi, gan bị nhiễm độc rồi, nó phải tăng nó lên. Thì tất cả mọi cái chất đồ ăn vào trong cơ thể, tất cả là lipid, glucid, protein, mineral, tất cả biến thành ra là lực lượng đi đánh kẻ thù. Không biết kẻ thù là ai biết, tức là nó có thể virus của hepatitis A, B, C, D, E không biết, nhưng mà tự nhiên cái số nó tăng lên, cũng như mình không biết đánh ai. Tự nhiên thấy quân đội điều động quân đội ra sân bay nhiều, không biết đi đâu, nhưng mà chứng tỏ là có trận chiến thì cái số quân đội tác chiến nó mới ra. Thì người ta mới phát hiện ra, đi tìm ra nếu chất đó mà tăng lên thì nó gọi là system glutamic oxalate. Rồi cái chỗ này là thì nó có hai loại, một loại là puritin, tức là hai cái loại mà để thanh lọc cái độc trong gan đó, hai cái loại này á nó tăng lên ghê gớm lắm, bất cứ dù bệnh nào. Thì việc đầu tiên của Đông y đó, người ta mới lấy một cái chất, tức là trong này chứa độc nhiều, cái số này mà tăng lên chứa độc rất là nhiều, thì ta lấy một loại thuốc ta tẩy hết độc ra ngoài. Thì kỳ trước chúng ta nói là cái phan tả diệp. Kỳ trước chúng ta nói phan tả diệp. Phan tả diệp bình thường á, mà đối với liều nặng á, là cho tất cả các bệnh mà ung thư gan, trai gan, xơ gan nặng rồi đó, hepatitis A, B, C nặng rồi đó, thì liều tối đa là 12 gram. Liều tối đa là 12 gram, bỏ trong một ly nước, ngâm trong nửa tiếng, hoặc là bỏ vào ấm nước nấu cho pha này ra. Uống một lần một ngày, uống trong 1 tháng, sau khi thử con số này xuống. Và khi nó đi phân ra đó, phân rất là thối, rất là khắm, rất là đen, thì chỉ có chất này đó mới phá hủy được độc tố trong gan, phan tả diệp. Vậy thì kỳ vừa rồi á, quý vị uống phan tả diệp chưa? Cho biết kết quả coi. Làm sao? Cái này em uống thì biết rõ rồi, rồi. Thì trong một ngày đó, thì ngày đó đi cầu được 3-4 lần, mà 1-2 lần đầu á là ra phân màu đen, với cái nước màu đen. Thì nguyên ngày đó là hết màu đen thì bắt đầu đi lỏng, màu vàng lỏng. Vậy thì coi như là em uống được một tuần rồi đó,
thì bây giờ vẫn tiếp tục cũng nhúng nhỏ nhỏ thôi, mà không đi cầu nữa, chỉ đi tiểu thôi à. Thì đấy, cái này á là lấy độc ở trong gan ra, lấy độc cả cơ thể chứ không phải trong gan, lấy độc cả cơ thể ra. Thì lấy độc ở đâu? Lấy độc từ trong gan ra, và độc tố còn lưu lại ở trong đường ruột già, lấy ra luôn. Như vậy cái đường ruột già là một cái ống cống, khi mà chốt chất này vào đó, nó giống như cái não, nó nào vét ống cống ra, tự nhiên nước đen thui ra. Thưa thầy, mà không có ảnh hưởng gì đến bao tử và ruột hết á? Không ảnh hưởng tới bao tử. Cái thuốc này á không ảnh hưởng tới bao tử. Cái dịch vị này á uống thật nhiều vào trong bao tử không sao, nó chỉ có tác động trên đường ruột. Và độc tố của gan á, là xuống đường ruột già, nhưng mà nó nằm ở đó. Vì thế mà tới khi bị canxi ruột thì canxi ruột á di căn sang gan. Tại vì gan là độc tố thải xuống, mà khi canxi rồi á nó không thải xuống nữa, người ta gọi di căn thì thiệt sự nó không thải xuống được, thì độc tố nằm ở trong gan. Tại vì thường nó xuống ruột để ruột đẩy ra, bây giờ ruột không có đẩy ra thì nó đẩy xuống ruột rồi, ruột đầy rồi, ruột thúi rồi thì nó nằm y trong gan, thì người ta gọi là canxi di căn đến gan. Chứ thiệt sự gan đã bị trước chứ không phải là ruột bị đó, gan bị trước khi ruột bị mà. Vậy thì á, sau khi chúng ta tả rồi, lấy hết độc tố rồi, thì tình trạng của gan yếu đi, nó sẽ mất cái sức lực để mà quân bình lại chất này, nó không giữ được chất này cân bằng nữa. Thì đặc biệt trong đông y có một vị thuốc, mà vị thuốc nào mà bổ toàn thân, đố quý vị biết? Tức là vị thuốc nào bổ được cả ngũ tạng? Không. Không. Đúng rồi. Một chất mà muốn mà bổ được toàn thân là phải đủ 5 mùi, đủ 5 vị. Đó là cành chua. Nhưng mà thuốc ta đó, cây thuốc ta đó là ngũ vị tử, là cái hạt ngũ vị tử đó tự nhiên lại bổ sung lại hai cái enzyme để quân bình được hai chất này, và bổ lại cái gan, bổ lại tim, bổ lại thận. Và chính cái đó, chính ngũ vị tử đó, hai cái đinh nghịch là Phan Tả Diệp là lấy ra cho đi cầu. Và khi hết đi cầu đen rồi, trở đi cầu màu vàng rồi đó, là hết độc rồi, nhưng mà gan nó yếu rồi. Thì ngược lại ngũ vị tử đó là không cho đi cầu, nó sẽ làm cho phân khô lại và dẻo lại, và uống cho tới bao giờ phân màu vàng trở lại là tất cả các bệnh gan là đều biến mất. Vậy thì người ta muốn biết gan chữa của ông thầy nào không biết, của Tây của Tàu không cần biết, chỉ hỏi là bây giờ phân gan sao? Thế phân tôi vàng rồi, dẻo rồi, tốt rồi, thế là bệnh gan hết. Hỏi cái chỉ số thử nó bao nhiêu, gấp mấy lần, nó xuống rồi còn có 1 chứ không phải là 5, thế là hết bệnh. Vậy thì cái gan á, nó thêm một cái buổi là sau cái Phan Tả Diệp là đợt tấn công phía trước, thì việc cái phía sau là bổ này là ngũ vị tử. Thầy cái này uống lúc đói hay lúc no? Ngũ vị tử thì ngày uống 3 lần, anh uống lúc nào cũng được. Và may mắn thay là người ta đã chế sẵn thành viên, bởi vì đây là loại thuốc có giá trị nhất cách đây 3-4 ngàn năm rồi. Đây là kinh nghiệm của Đông y đã có 3-4 ngàn năm rồi chứ không phải là mới chế. Nhưng bây giờ chính khoa học phải lấy chất ngũ vị tử ra phân chất, thì khoa học phân chất bằng máy móc Tây phương ấy, thì lại thấy nó có rất có giá trị. Nó mạnh tim, mạnh gan, mạnh phổi, với đủ 5 vị mà, tăng hồng cầu, tăng bạch cầu, mới là có như giữ cho quân bình hết, gọi là bổ. Thì cái này gọi là thuốc bổ toàn thân, thuốc bổ bệnh á, chứ không phải thuốc bổ khỏe á. Thuốc bổ để chống bệnh, tức là bổ cho những cơ quan này làm việc cho thật tốt để ngừa được bệnh, chứ không phải nó bổ cho cơ thể mình là có da có thịt đâu. Nó bổ lại những cơ quan này, bắt nó hoạt động lại đàng hoàng, thế là bổ. Thì cái anh này á, mỗi một ngày nó ra thuốc viên rồi, mỗi một ngày 6 viên, ngày 3 lần, mỗi lần uống 2 viên, mà nó ra viên thuốc, nó viên thuốc ép, giống như là thuốc ép dẹp này đấy, thuốc ép dẹp này, viên nhỏ tí xíu rồi,
mà nó bổ không thể tưởng tượng. Thầy con hỏi cái Thế thì không phải là bổ để mới thử xem là mình có mập hay không á. Bổ là bổ lại tất cả cái lục phủ ngũ tạng, bắt nó làm việc trở lại. Thì tự nhiên khi nó mạnh rồi đó thì ăn là thấy ngon, ngủ thấy khỏe, đi cầu tốt, không có được gì hết. Thế gọi là thuốc bổ đó. Thì người đó thí dụ đang uống thuốc tây mà uống cái này đâu có sao? Được. Không sao. Tại vì bên Tàu bây giờ một số bác sĩ đi học Tây và bắt đi học Đông y, và tôi đã thấy có những cái toa của họ vừa cho 2 thứ. Thì ở trên thì ghi cho thuốc Tây uống lúc mấy giờ chiều cho viên thuốc viên. Vì thế tất cả thuốc viên này là đều phải làm thành viên theo dạng Tây y, thì nó là thuốc rồi chứ không có phân biệt Tây Đông gì hết. Tại vì nếu mà lấy thuốc lá ra mà làm thì bên trong cái lá nó còn có hoạt chất, thì của Đông y nó bảo kỵ với thuốc. Chứ thiệt sự cái này là tất cả thuốc viên hết rồi. Thì ví dụ tôi ký là một là aspirin, hai là phan tả diệp cũng thuốc viên, ba là ngộ bây giờ cũng thuốc viên. Thì một bác sĩ của Trung Quốc là ký trên một cái toa như vậy là thuốc nào sai được hết. Vì thuốc là lấy từ thiên nhiên ra, Tây có từ thiên nhiên ra, chỉ trừ khi thuốc nào có hóa chất mà nhân tạo đó thì phải cẩn thận. Thật ra các bác sĩ được học cái đó. Còn chứ nếu mà đều là lấy từ cái cỏ ra thì một là theo dạng Tây. Ví dụ giả sử như thế này nhé, nếu một người tê liệt ở Việt Nam, tay chân đi giật này, thì tôi cho uống mã tiền. Ví dụ Đông y tôi cho uống mã tiền. Thì trích mã tiền nó tên Tây là strychnine, thì trích một mũi strychnine cũng vậy thôi. Thành ra tôi ghi ở một đó là mỗi ngày trích một mũi strychnine, hai là uống một thang thuốc mã tiền. Thì có người ủa, hai cái thuốc Bắc một cái thuốc Tây rồi sao tôi xài? Cũng là mã tiền, nhưng mà nghèo quá không có mua được có thuốc ống strychnine thì đi ra tiệm thuốc Bắc mua một thang mã tiền cũng vậy thôi. Tức là hai cái giống nhau. Thành ra hai cái này thì cái này là giống như lá cỏ thôi, lá cây thì bạn biết rồi, nó đâu phải là cái gì mà kỵ với thuốc Tây. Còn cái này cũng vậy, nó là một cái hạt, trong một cái hạt nó có đủ 5 vị. Tử là hạt chứ không phải tử là chết ạ. Tử là hạt. Nó khác ngũ vị hơn hả thầy? Khác. Khác. 1 ly. 1 ly là 250. Tức là bệnh nặng mà bạn đang bị viêm gan đủ thứ cái này chỉ trong 1 tháng xong rồi phục hồi cái này liền. Và sau khi đó khi đi thử đó là hai cái chỉ số này đó, nó xuống rồi là biết hết bệnh. Thứ nhất là xuống rồi, thứ hai là thấy phân vàng, không có màu đen nữa là hết bệnh. Thì chính rồi. Bây giờ có một chuyện mà buồn cười nữa này. Tôi có một anh bạn, anh có một cô em vợ cancer ruột, mổ rồi mà không hết bệnh. Di căn sang gan, mổ gan rồi cũng không hết bệnh. Bây giờ khám lại là di căn sang phổi, thì bác sĩ bỏ. Tại vì hai cái đều mổ rồi, chả lẽ mổ phổi. Thế là ngồi chờ chết. Thì có một người mới chỉ rằng là mà bác sĩ nói là như vậy là trong vòng 1 tháng thôi đó. Có người chỉ là bây giờ đi uống một cái loại lá cây này. Cái lá cây đó thì Việt Nam gọi là cây chó đẻ. Đó, cây chó đẻ. Thì thường thường người ta uống cây chó đẻ thì cái cây đó người ta làm thành viên, người ta làm thành gói trà sẵn. Đó. Cái gói trà đó ngâm vào trong ly nước rồi đổ nước sôi vào tan như trà thôi, thì uống như trà thôi. Thì thường thường người ta dùng cái đó người ta chữa bệnh cao hết. Còn người này là mua thẳng cái cây trong những cây nguyên còn cây đó về nấu. Thế mà uống 1 tháng thôi, đi khám hết cả canxi ruột, hết cả canxi gan, hết cả canxi phổi. Đấy, thành ra cái thuốc nó nằm ở thiên nhiên sẵn rồi. Nhưng mà uống cái đó nó có độc tố không? Thứ nhất là không. Bởi vì tôi nói rằng đầu tiên cơ thể chúng ta đó, cái gan của mình nó là quan trọng nhất, phải để tự nó điều chỉnh, không được đưa thêm độc tố vào. Mà cách chữa ở đây là
cứ độc tố, gọi là lấy độc trị độc, cứ độc tố, thành ra làm cho gan nó liệt, làm cho gan nó ỉ lại. Thế mà thuốc vào á thì nó mới làm việc, không có thuốc không làm việc. Mà thuốc á, nếu mà thuốc sai á, mà trúng vào nó đó, thì nó mới chết luôn. Còn trúng nó thì nó mới làm việc, thành nó bung ra thì nó không làm việc. Cũng như là giả sử con mình á, mình để cho nó học tự nhiên á, thì không lại không chịu. Nói mày ráng học đi, mày ráng học mỗi ngày cho 100, thì ở đây là vì 100 đồng nó mới học chứ đâu, không cho các nó bỏ thì hôm đó là bài toán đó, là zero liền. Học cho nó 100 trước thì nó chịu khó ngồi làm toán, mai nộp với thầy nó có 100 liền. Mà hôm nay thì không cho 100 á, khỏi là mai nộp với thầy thì cho zero. Như vậy tức là nó không học rồi, chỉ có 100 nó mới học thôi. Vì thế mà trong cái chuyện mà khuyến dụ cho những người đó mà họ cứ trong nhà đạo có một câu chuyện, cái bà này cứ ham tiền, cứ nói với thầy, thưa thầy con không có thì giờ đến chùa, con mắc bận bán xôi thì kiếm ăn, bận lắm. Thế thầy hỏi thế bán xôi ngày được bao nhiêu? Ngày được 200. Vậy thôi khỏi bán xôi nghỉ đi, mỗi ngày đến đây tụng nghe thầy trả 200. Thế mới đầu bà cứ tới tụng nghe thầy thì bà coi như là bổn phận, bà như đi làm công vậy, cứ sáng chiều bà tụng kinh gõ mõ rồi bà lấy 200. Sau bà thấm tương thấm cao, thấm ý nghĩa trong đạo Phật rồi bà nói ủa sao kỳ đấy, mình tu để mình tốt thì tự sao lấy tiền của thầy 200, thầy đưa là thôi con dám nhận nữa. Thì cái từ nói là bà nghỉ, bà đâu bán xôi, bà đâu có chết đâu, bà đâu có chết đâu. Thành ra bà sắp xếp lại thì giờ bà phải đọc kinh lợi cho bà chứ đâu phải là cho ông thầy đâu. Nhưng ông thầy dụ một cái là bà cứ đến đây đi, bà cứ gõ mõ tụng kinh giùm tôi đi, mỗi một ngày bà đọc cho tôi một cuốn kinh này, bà cứ gõ mõ đọc hết một cái câu đi, hết một quyển đi tôi cho 200. Thì mới đầu cũng như là tôi đừng người đọc muốn nữa thôi. Nhưng mà đọc muốn xong rồi thấy cái thấm ý nghĩa của câu kinh quá rồi thì mới ngộ ra sao thầy sao tự nhiên vậy lấy tiền của thầy, mình tu cho mình lấy tiền của thầy, và thôi rồi con không lấy nữa. Thành cái tự bá vẫn sắp xếp được thì giờ vẫn đọc kinh được, vẫn đi buôn bán được, cũng không cần thế. Vậy thì cái cơ thể chúng ta cũng vậy, phải tự nó làm việc. Nhưng muốn làm việc á thì mình làm bằng cách nào thì mình là không biết, mình mà tự nói mình ngồi không đâu được. Vì thế chỉ có khí công á mới bắt nó làm việc được. Khí công là phải vận động thành cứ mỗi ngày một thói quen, giống như đọc kinh cứ mỗi ngày cứ vào chùa đọc cho một quyển kinh thì thầy cho 200, thì cứ mỗi một ngày chúng ta tập một lần như vậy là tự nhiên chúng ta khỏe. Thế là cho sức khỏe được rồi, cái là cho sức khỏe được rồi. Rồi có ai hỏi gì không? Thầy trong sách nói con thực hiện rồi, nó chỉ ăn vào đại trường thôi. Thế đấy, trong sách là nó đi vào đại trường nếu không có hại gì bao tử hết á. Thế nhưng mà trên nguyên tắc lấy ở đại trường ra thì hồi nãy nói rồi, thì đọc trong gan nó lại thảy xuống đại trường. Nó thảy xuống đại trường. Mới nếu đại trường mà không được lấy ra, tức là không được nói lấy ra, thì đại trường hồi nãy tôi giảng là đại trường mà đầy ngập cái độc tố rồi, thì ở gan còn chỗ để truyền độc xuống đại trường không? Không, thì độc tố trong gan có. Thành ra nó là trực tiếp lấy độc trong đại trường mà gián tiếp lấy độc trong gan. Tại vì đại trường vừa chống một cái là độc nó ra. Mà không hại tới bao tử, không hại gì cả, không đau bụng gì cả. Nhưng mà một liều dùng để chữa bệnh ung thư gan đó là liều 12 gram mỗi ngày. Thì sức khỏe yếu chịu nổi mà. Không sao. Bởi vì nó là vừa bổ vừa tả, chứ không phải là thuốc tả không thôi. Nó là vừa bổ vừa tả. Uống nó thấy ăn cơm ngon. Thế đấy, nó là vừa bổ vừa tả, rất là ngon, người rất là khỏe. Đúng rồi á, là nó ra một lần á, nó ngoái ra một lần á, lỏng nát đen nước, và cuối cùng á mà hết chất thuốc rồi á thì bắt đầu đi theo lọ dẻo. Thưa thầy, có một ngày em uống được một tuần rồi đó, thì có một ngày nó đi cầu bọt, không phải bọt mà cái ruột già nó làm mạnh á, khi mà bắt cầu nó vô nổi bịch liền mà bọt đầy luôn. Là gì vậy thầy? Đấy là cái sai hay là cái là trong gan của mình á, nó có những cái hang. Trong gan của mình á, cái gan nó chụp cái gan như thế này, đấy, tự nhiên nó có những cái hang này. Thì những cái độc tố này trong hang đó, thì đây là những cái hang bọt. Trong này gồm có mỡ, gồm có nước đi ra, thành nó là cái hang này. Cái này là cái ổ sau này nó tạo ra canxi, nó tạo ra ổ mủ.
có những cái hang mà khi chụp hình nó thấy, nếu chụp hình thì thấy nó nổi như cái núi này đó, ở trên mặt nổi như núi, ở trong nó như thế này, ở trong đó đã chứa những độc tố trong đó, chứa máu trong đó, mủ trong đó, nước trong đó, dầu trong đó. Thế thì khi lấy ra hết cái này, thì sau khi người ta uống 1 tháng xong cái này, cái mặt màng nó xẹp lại. Cái này không dính cái óc hết à? Thì không dính cái óc hết. Cái này là lấy độc trong gan. Đi 5 số lần một ngày có bị được người. Anh đi thử chưa đã? Tôi chưa dám. Nếu đi 5 số lần thì tôi được người. Thì cứ thử đi, cứ thử đã. Bởi vì á, cái này á là tự nhiên anh thấy á, ở dưới hậu môn còn phân, nó muốn đi thì vô đi thôi. Sao lại đi ra bình thường, nó không đau nữa. Tự nhiên lát anh thấy anh còn muốn đi đi. Tức là cái này là anh muốn đi, còn anh không đi anh cứ giữ lại đâu có sao đâu. Còn đây không phải là bắt anh đi, nó không bắt anh đi bên nhược. Rồi vô làm cái tay này là nó không có. Bình thường ngồi một cái xíu này nó lại ra là không ngồi thôi. Cái này nó là tay em. Không, có ai nói tay ra vừa lúc đầu ra một chút xíu tay ra xong rồi nó là bình thường nó ra ngay cái lúc ngồi đó là hết tay ra rồi. Nó khác với cái thuốc sổ nó tay ra hoài. Con này á mới đầu ra tay ra xong rồi tự nhiên nó lại đi dẻo lại bình thường nhưng mà nó đen thế thôi. Tại vì cơ thể mình á, thế tôi mới đề nghị rằng mỗi 1 tuần á, cơ thể chúng ta đó muốn được nó là trường sinh bất tử đó, là mỗi 1 tuần nó phải uống 2 lần. Thì tôi dặn là uống vào tối thứ 6 để sáng thứ 7 đi cầu, và tối thứ 7 uống để sáng chủ nhật đi cầu. Thế là 2 lần 1 tuần là thanh lọc cái chất độc trong cơ thể. Tự nhiên nó tất cả cao huyết tiểu đường hết, mỡ trong máu hết. Nhưng mà nói đến tình trạng là nó không ăn được. Thì nói cái này thì tôi nói là gan ăn được á, là trong đó nó điều chỉnh cái gì? Trong điều chỉnh là nó 3 cái này: lipid nè, glucid nè, protein nè, rồi á enzyme nè, và vitamin nè, và mineral nè. Đó, nó điều chỉnh cái này. Thế bây giờ những cái điều chỉnh á là nó phải được quân bình. Quân bình là nó thấy là ở trong người nó dư lipid rồi, nó không nhận nữa, nó đẩy ra. Thì đẩy ra thì cái độc nó đi đâu? Đẩy ra độc ạ, đi đâu? Không, nó đâu đẩy, tức là nó hư nó đâu đẩy. Nó không nhận đẩy á thì nó vào máu, chứ không xuống đại trương. Thì mình thấy một cái độc, nhưng nó thiếu á thì đi vào. Vậy thì cái gì làm cho nó đi vào đi ra? Cái enzyme này, cái enzyme này. Như vậy là enzyme và điều tiết cái này, và enzyme điều tiết các hormone, enzyme điều tiết các hormone. Vậy cái gì mà lại làm cho enzyme điều tiết được? Vì thế mà cần cái chất phan tả diệp thì Tây không có nha. Tây không có chất. Tây không có chất ngũ vị tử. Tính theo tất cả các loại thuốc không có ngũ vị tử, không có vị nào tương đương với tử, và không có vị nào tương đương với lại phan tả diệp. Thành ra Tây không có, nó thẳng không có. Mà chính là làm việc này á, mày dư thừa lấy hết ra đã. Cái này á là cái ngũ vị tử đó, là thiếu thì bổ vô. Tự nhiên cái này quân bình hết. Như vậy cái này là gì? Nó biết quân bình là biết quân bình mỡ, đường, muối, nước, đạm. Thế là trong cơ thể mình á, bệnh là do biết khác thôi. Bệnh là dư muối, thiếu muối, bệnh là dư chất đường, thiếu chất đường, bệnh là dư chất bột, thiếu chất bột, dư chất mỡ, thiếu chất mỡ, dư chất đạm, thiếu chất đạm. Rồi sản xuất ra hormone không được, hormone điều tiết không được. Nếu có nào làm tăng cái adrenaline, mà tăng adrenaline là tăng áp huyết. Thấy không? Rồi nó lại cúp luôn cái insulin đi, cúp insulin đó thì tiểu đường. Tại vì mất cái chất mà điều chỉnh đường. Thì cái enzyme đó để tăng cái adrenaline, hoặc là cắt cái adrenaline, hoặc là cái tăng enzyme hoặc cắt cái enzyme là do cái enzyme kia là tăng hoặc là giảm cái insulin, là nó hết á. Mà muốn điều chỉnh thì chỉ có 2 chất thôi,
Thì tôi nói rồi đó, trong cái đông y có hai chất rất là đặc biệt mà hiện nay ấy, Tây đang nghiên cứu ở chất đó. Sau 1 tháng muốn diệt tử thì Phan Tả Diệp Diệp tử thế là thích cái hộp của lá mà lá gì đến lúc nào thì uống cái gì đây là cái thứ nhất này, khi mà uống Phan Tả Diệp mà thấy phân ni lỏng nát đen hết rồi, trở thành lỏng rồi, dẻo rồi và màu vàng rồi là ngưng. Thì bắt đầu chúng ta uống ngũ vị tử. vì từ thuốc 1 tháng nữa là sao? Ngũ vị tử là thuốc bổ, mà nó là uống thuốc già cho mình khỏe luôn, nó không hại. Ngũ vị tử là một loại thuốc bổ toàn thân, là một loại thuốc tăng tuổi thọ, là một loại thuốc ăn được, ngủ được, không sợ đường, không sợ mỡ, không sợ muối, không sợ gì hết. Vậy thì con người khỏe quá rồi. Các bạn thần tiên nói vậy. Nhưng mà có một cái, những cái nào mà nó để cho tổn hại cơ thể mà ra ngoài ra tay chân rồi đó, thì nó lại không chữa được. Tức là nó chỉ điều chỉnh trong kho máu thôi, chứ còn máu đã đi ra. Tức là giả sử ở đây á, nhà thuốc sản xuất người ta chỉnh lý lại nhà máy để cho ra thuốc tốt thôi, còn thuốc đã bán ở thị trường rồi, nằm ở trong nhà mình rồi đó, mà thuốc nó vẫn còn độc á, thế nó đâu có sửa được. Tôi chỉ sửa những cái thuốc mà bây giờ độc thải hết, những cái lô cũ trong nhà thải hết, nó làm cái lô mới. Như vậy chứng tỏ cái gan mình tốt rồi. Nhưng mà có những thuốc mà lỡ đi ra thị trường về nhà mình uống rồi đây này, thôi có độc, làm sao thuốc được? Thì làm sao? Thì tình trạng độc đó làm sao này? Tình trạng độc là thế này. Gan á, thì chủ ở cái móng, và gan chủ gân. Mà trong gan á, mà có nhiều chất vôi quá đó, làm cho máu đảo, thì nó bị bệnh arthroarthritis, là thoái hóa chất vôi, tức là chất vôi không được hấp thụ.